Chị. Ôi chú à. Chị mới xay gạo xong à? Ừ, chị vừa mới sát. Chị đây này gạo vụ mới đấy chú ạ. Vâng. Em sang bảo chị là xem chị còn tiền không, cho em vay ít tiền. Thế Con bé này em bây giờ nó vừa mới lên viện, nó bị amidan á, bây giờ phải cắt bỏ, nhưng mà em thì đợt này không làm ăn được gì, chẳng có tiền đấy. ôi thế à? Vâng. Con bé lại ốm rồi à? Vâng. Bữa mới ở với bác bữa chơi như thế. Đấy thì nó về nhà chả biết sao nó bị thế, mà em vừa mới đưa lên trên viện, người ta bảo phải cắt amidan. Amidan là sốt cao lắm đấy, phải để ý không là sốt cao là con bị giật đấy nhá chú nhá. Bây giờ bác sĩ lại bảo em là phải đóng trước 1 triệu tiền viện, thì em lại chả có đồng nào, chị có không cho em vay ít tiền đấy. Chị ở đây có 1 triệu, có hơn, có 1,1 triệu thì chú cứ cầm về, xong là còn thiếu bao nhiêu tí nữa chị chuyển khoản cho chú nhé. Vâng vâng. Cầm ở đây 1,1 triệu. Vâng, thế có gạo ăn không? Chị vừa mới sát gạo này chú này. Thì em cũng vừa đi công ty về, nhưng mà tiền ấy thì lại chả có nữa, nên là thế thì chưa lấy được tiền lương, cũng nhà cũng chả có. Thế thì chị vừa mới sát đây chị cùng sát được 2 tải. Cái này cái em thấy chú lấy cái tải này về đi. Cái tải này chị về. cho em cả một tải này á? Lấy cái tải này về. Nhưng mà hai bố con em không ăn nhiều thế này đâu. Thì mang về mà ăn để mà ăn, chứ chú có trồng cấy được cái gì đâu, cứ lấy về mà ăn nhá. Nhưng mà cái này nhiều quá, nhà em không có mỗi hai bố con em ăn nửa thôi. Không, cứ lấy hết về đi, của chị bên này sát của chị còn bên này. Cứ lấy về ăn xong là thôi chị em chỉ dám xin chị mấy cân thôi, chứ cái gì cũng đến nhà chị thế này. Chú cứ cầm về, xong là tí nữa gửi số tài khoản cho chị vào Zalo nhé, để chị chuyển thêm cho cháu. Còn 1 triệu thì chỉ để đủ để nộp tiền viện phí thôi. Còn tiền ăn uống các thứ là chưa có ấy. Nhưng mà chắc em chỉ xin anh chị một nửa thôi, chứ cái tiền ơi, cũng đến nhà chị, mà bây giờ lại còn thóc lúa cũng đến nhà chị. Không phải ngại những lúc cần nhau, những lúc khó khăn này chứ chú có thì mình cần gì đến nhau đâu chú. Đấy cái này về nhá. Lấy cái này về mà nấu ăn cho con, xong là khi nào hết thì chưa có thì cứ ra đây với chị. Chị giúp được cái gì thì chị giúp nhá. Vâng. Thế thì em về trước đây, xong em còn lên trên viện với con bé. Nên thì chú về đi. Xong là tí nữa ba chị lên nhá. Ở khoa nào chú? Bây giờ đang ở khoa nhi kìa. Khoa nhi thêm tí chị lên. Vâng. Cứ về đi cho với con đi nhá. Vâng. Với con đi, khổ thân vừa mới ở với bác xong về đã ốm được ngay rồi. Chị Thắm ơi, chị Thắm. Ôi chú. Vâng, hôm nay vợ em nó về rồi. Vợ em về á? Vâng, nó về rồi, nhưng mà nó lại có bầu rồi, về bụng nó to lắm. Giờ nó về nhà em, nó lại muốn là bây giờ một là em phải cho nó ở đấy, nó đẻ xong rồi nó mới đi. Hai nữa mà em không cho nó ở đấy đẻ thì là nó mang cả con bé nhà em đi. Em chẳng biết làm thế nào để đẻ. Ôi, theo chị thì bây giờ đưa con bé đi làm sao được. Bây giờ bạn đi sang bà ngoại nhá. Nhà bà ngoại thì già rồi. Đấy, thì bây giờ chắc là nó cũng không dám về nhà bà ngoại đâu, nó mang cái bụng to như thế ấy. Thế nhưng mà em ơi, mình để ở bên nhà mình đây thì anh em họ hàng họ đánh giá. Thế em bảo bây giờ là thứ nhất là không phải con của em rồi, nó cũng thừa nhận là không phải con của em. Cho nên là bây giờ nó muốn xin em ở đây để đẻ xong thì là nó mới mang đi. Mà em bảo là em không cho đẻ ở đây đâu, đẻ ở đây đến lúc mà bây giờ đẻ ra rồi là con bé nhà em mới, nó lại bảo thì đến lúc mẹ mang em đi rồi thì là lúc đấy em khó nói với con bé nhà em ấy. Thế bây giờ thôi bảo tốt nhất là bây giờ nó đã xác định nó đi với người khác được rồi ấy, thì tốt nhất là chú cho nó đi. Thôi bây giờ ở như bây thế giờ mang cái tiếng chuyện đó. mà nó đi thì chắc chắn là nó phải đi rồi đấy, mà bây giờ nó nói với em là nếu mà nó đi nó mang cả con bé nhà em đi. Không chú, mình phải có ấy chứ, mình phải có kiên định của mình chứ, con của mình làm sao mình cho em ý mang đi được. Mà em bây đang giờ định bảo sang nhờ anh chị là sang nói với lại ông bà ngoại ấy, ông bà ngoại con bé nhà em ấy, để sang nói chuyện với lại vợ em. Bây giờ là một là nó phải mang đứa con đấy không phải con của em, nó muốn mang đi đâu để. Nhưng mà cái thứ hai nữa là nó không được mang đứa con của em đi. đúng rồi, chị cũng đang bảo thế. Được rồi, chị sẽ chuyện này chị sẽ sang bảo với bà ngoại của em ý. Đương nhiên là chị sẽ góp ý luôn ấy. Chị không nói tí nữa chị sang chị nói chuyện luôn. Kể cả chú cũng không ấy thì chị cũng nói chuyện luôn như thế. Chị chối lắm. Ai lại đời nào đi với thằng khác lại mang con mang về nhà để nhà mình. Bao nhiêu đời như thế, họ nhà mình có ai làm như thế đâu em. Nhưng mà bây giờ vấn đề là bà ngoại nó cũng chưa biết là nó có bầu với ai. Bây giờ sang mình phải làm thế nào mà nói để làm sao cho bà ấy tin đấy là không phải con của em. Thế nhùng nhằng nhưng bao lâu nay bà cũng nắm được câu chuyện rồi, chứ không bà cũng biết được con gái bà như thế rồi. Thế bây giờ chú tốt nhất là mình phải dứt khoát là không cho đẻ ở đây. Làm sao mà
người ăn ốc người đổ bỏ như thế là không chấp nhận được chú ạ. Với lại tí nữa em sẽ mang con bé nhà em sang nhà chị ở tạm ấy để em về xử lý xong cái vụ này đã. Đúng rồi, chứ trước không mặt bây giờ thấy trẻ trẻ con em không muốn cãi nhau với lại vợ em à. Đúng rồi, thế chú cứ đưa con bé sang đây cho chị xong là Hộ em cái này nhá. Em về em đón con bé sang nhà chị đã. Cứ đưa sang đây nhá, xong đừng vâng. để cho nó chứng kiến cái vụ việc người lớn cãi nhau nó chắc không hay ấy, chứ mà trẻ con. Bây giờ chị gọi anh về bảo anh đi sang bên nhà bà ngoại con bé hộ em với. Được rồi, xong chị khóc sang. Vợ cũ của em ấy, em không cho ở cho để ở nhà ấy, xong là bây giờ mang hết đồ đạc thế này em này. Mang đồ đạc sang nhà chị á? Mang sang nhà chị bảo cho chị xin chị để ở đây, xin để ở nhà chị hết 1 tháng xong mới chuyển đi. Nhưng mà làm sao mà mình cho để như thế được chị? Bây giờ nha, nếu mà là con của em thì em cũng không phải để nó sang đến nhà chị đâu. Nhưng mà bây giờ ấy, nó đi như thế xong bây giờ thằng kia bỏ nó rồi, bây giờ nó lại mang về nó ở nhà em không cho ở, bây giờ nó lại mang sang nhà chị. Như thế này thì thôi chị cũng bỏ hết đồ của nó vứt ra ngoài kia đi. Không cần phải cho nó về đây ở đây đâu. Thế chị mới gọi chú về, chị bây giờ chị mà cho em ấy ở đây thì thành ra chị lại bảo là dung túng, chị chứa chấp những cái người đi như thế. Thế nên là không phải cháu nhà mình nữa thì còn các bác họ hàng nhà mình nữa chú. Đúng rồi, thế nên là chị mới gọi chú sang là xem chú nói như nào, vì chị bây giờ chị cũng là đều dâu với nhau, thế nên là chị nói thì cũng rất là ngại. Là bây giờ là anh chị là nó biết là anh chị là tốt với vợ chồng em. Đúng rồi. Cho nên là bây giờ ấy là cứ đụng một cái là bây giờ ở nhà không được thì nó sang với chị thôi. Nhưng mà em nói thật luôn là như này, trong cái trường hợp này ấy, chị bảo em bây giờ em phải xử như thế nào. Bây giờ em mới là người khó xử đây. Bây giờ nhá, vợ em ấy thì là sắp tới đây là bọn em lại ra tòa. Đúng rồi. Là cái thứ nhất. Cái thứ hai là bây giờ mang con của người khác về, mà bây giờ về em không cho ở nhà ấy thì về nhà bà ngoại nó cũng không dám về. Đúng rồi, nhà bà ngoại không cho về. Bà ngoại biết được câu chuyện hôm chị nói chuyện với bà ngoại bảo cũng không cho về. Tại vì đi như thế bà không cho về đâu. Thế thì bây giờ là mang vali sang đây theo như em như thế thì hay là để em gọi cho bà ngoại, em bảo bà ngoại là sang đón con gái bà về. Chứ không bây giờ mình để ở đây cũng không được, tại vì cũng không phải là máu mủ nhà mình. Thế thì mình cũng không thể cho để nhà mình đẻ được. Mai mốt rồi là bây giờ chị đấy mà tí nữa anh về không khéo anh nhìn thấy anh còn chửi cả em. Thế còn anh còn các bác họ hàng nhà mình chứ chú có phải riêng mình chị em mình đâu. Thế xong là chị đấy bây giờ lại đi mua sắm không đi cùng người kia rồi, nhưng kiểu kia lại đến đón đi rồi. Lại đến đón đi rồi, thế đón đi rồi bây giờ lại mua đồ về xong là bây giờ đi đón anh phải định đưa nhau về đây để chăm nhau ở nhà chị. Ôi dồi ôi. Đấy, thế chị mới thấy như thế chị cứ không dám mấy, chị mới gọi chú sang phải tí nữa lại về đấy. Chị bảo đi mua đồ để chuẩn bị đẻ đó. Ôi sao con người này còn có những người suy nghĩ như thế được nhỉ? Thế thì bây giờ là chị nhờ chú gọi điện cho bà ngoại. Vâng, bây giờ để em gọi điện cho bà ngoại xong là em bảo bà ấy sang đón con gái bà ấy về. Đón về chứ nếu mà cháu của nhà mình thì chị sẵn sàng chị thay chú, kể cả chú bận chú mệt mỏi chị ra chị giúp đỡ để đẻ hết tháng luôn, chăm luôn trong tháng luôn, chứ chị ngại gì cái việc đấy chú. Tí nữa em mà gọi bà ngoại mà bà ngoại chưa sang kịp ấy thì dù giá nào chị cũng không được để nó vào nhà nhá. Nó vào nhà như thế là cũng bây giờ còn cái gì nữa đâu mà mình vác cái xác về đây làm cái gì. Đấy, bây giờ nhá, để nhiều đồ lắm chú em để em bỏ đồ của nó ra ngoài xong là em đi em bảo bà ngoại sang đón nó về.